Ông bố chồng giục Soja đi ra ngoài, bảo cô vào kho phụ La Sima làm bánh. Ban đầu Soja không muốn đi, nhưng sợ ông bố chồng lại mắng, nên cô đành đồng ý. Cô đi tới cửa kho, nhặt một chiếc dép dưới đất, rồi ném vào chỗ La Sima trong kho. Cô quay sang trách La Sima, sao lại để ông bố chồng gọi cô tới phụ. La Sima nói, cô cũng không hiểu sao ông lại gọi như vậy. Soja càng bực, cô hất tấm thảm đang trải dưới đất lên, làm bột vương khắp nơi. Rồi hai người bắt đầu cãi nhau, ai cũng than phiền và chẳng muốn nhìn mặt nhau. Đúng lúc đang ầm ĩ, ông bố chồng bước vào. Ông hỏi bột dưới đất là ai làm đổ. Soja nói là do La Sima làm. Không phải cô. La Sima nói là do Soja. Vừa vào là hất thảm làm bột rơi khắp nơi. Ông bố chồng hỏi Soja, sao lại hất thảm lên làm gì? Rồi bảo Soja mang mẻ bánh đã làm xong ra ngoài trước, sau đó quay lại dọn bột dưới đất. Soja cầm bánh đi ra. Ông bố chồng còn nhắc cô nhanh lên, xong rồi quay lại dọn bột ngay. Con trai lớn cũng thức dậy. Anh nói, ngủ được một chút cũng khó, sao lại làm ồn đánh thức anh? Soja mang bánh vào bếp, rồi quay ra dọn lại mấy đồ lặt vặt. Đi ngang qua La Sima thì lại cố tình gây chuyện. Soja cũng không chịu nhún nhường. Cô còn đáp lại con trai lớn một cái, rồi nói anh thiên vị, xong lại quay vào kho. Soja trở lại kho, dọn dẹp số bột trên thảm lại một chỗ. Cô còn nói La Sima làm bánh kém, sao lại còn dư nhiều bột thế này? La Sima đưa cho cô cái thau, bảo cô hốt bột bỏ vào. Soja nói cô không biết dọn. Con trai lớn nói, cô ngoài ăn ra còn làm được gì? Hôm nay giao cho Soja dọn bột. Soja biết trốn cũng không thoát, nên đành bắt tay làm. Con trai lớn nói, hai người có thể bớt ôn một chút không? Tôi vừa ngủ được một lúc đã bị làm phiền. Nói xong anh bỏ đi. Soja hốt bột vào thau, rồi bưng thau lên, đổ lại vào bao bột dự trữ. La Sima thấy cô làm cũng ra dáng, nên tạm yên tâm. La Sima quay lại dọn phần bột còn lại, nhưng Soja lại bắt đầu gây chuyện. Cô dùng chân đá vào tấm thảm. Đúng lúc La Sima đang dọn thảm, Soja còn đá thêm một cái nữa. Vừa hay con trai lớn đứng ngoài nhìn thấy, lần này Soja lại bị nhắc ngay. Con trai lớn hỏi, cô không thấy thảm còn dính bột sao? Không sợ làm bột bẩn thêm bà? Làm vậy là sẽ bị phạt đấy. Soja nói, bị phạt hay không thì cũng chẳng liên quan con trai lớn. Con trai lớn nói, anh muốn xem cô còn cứng đầu đến lúc nào. Giờ cả nhà chẳng ai có thu nhập, không có nguồn tiền vào, nên đừng phí bột nữa. Làm vậy không đúng. Soja nói, cô đâu có làm phí bột, là do La Sima lúc làm bánh, làm bột rơi xuống đất với dính lên thảm. Bảo con trai lớn đi nói La Sima đi, đừng cứ chăm chăm nhìn cô. Con trai lớn nói, Soja chỉ giỏi cãi, chuyện bột lần này bỏ qua, nhưng lần sau còn làm lộn xộn nữa thì sẽ xử. Giờ dọn kho cho gọn đi. Soja bảo con trai lớn nói nhiều, có thời gian nói thì sao không phụ làm. Con trai lớn nói, trong kho đứng nhiều người không tiện, bảo Soja mang mấy đồ làm bánh ra ngoài rửa sạch. La Sima cũng giục Soja, lúc làm bánh cô không phụ gì cả, thì giờ rửa đồ cô phải làm hết. Soja tất nhiên không muốn. Cô nói việc này phải làm cùng nhau, nhưng con trai lớn nói, Soja phải tự làm, nếu không làm thì khỏi ăn bánh. Soja tuy khó chịu, nhưng cũng không dám từ chối, vì cô cũng phải ăn. Thế là cô mang đồ trong kho ra ngoài sân, chuẩn bị rửa cho sạch. Đồ trong kho đã mang ra hết. Con trai lớn lại giục Soja, gom phần bột rơi dưới đất lại, đừng đổ lung tung. Vì bột đổ ra là do Soja gây ra, nên khi con trai lớn nói vậy, Soja chỉ cúi đầu làm, không dám cãi. Con trai lớn đi rồi, La Sima quay lại. Soja thấy La Sima, liền bảo cô ấy ra khỏi kho, đừng đứng đó làm phiền. La Sima nói với Soja, bột đã gom lại rồi, thì mang đi cho gà ăn. Nhưng Soja không để ý. La Sima vẫn không yên tâm, nên đứng cạnh nhìn cô làm. Đến khi Soja gom xong bột, cô lại đổ thẳng vào bao bột lúc nãy. Thế là xong, cả bao bột kia coi như không dùng lại được nữa. Cũng không hiểu Soja cố tình hay thật sự không biết. Soja dọn xong, định đi vào phòng khách nghỉ, nhưng bị ông bố chồng với con trai lớn chặn lại. Con trai lớn bước ra nhắc ngay chuyện bột, vì cô đã đổ bột bẩn vào chung với bột sạch. Lần này Soja lại tự làm mình rắc rối rồi. Cô còn trộn cả bột dính bẩn vào chung với bột sạch. Con trai lớn tức quá, nên lại lên tiếng nhắc cô, bảo Soja học theo La Sima cho đàng hoàng, đừng làm chuyện khiến cả nhà thêm rối. Soja nói, nếu không bắt cô làm, thì cô sẽ không gây ra sai sót. Con trai lớn nói, nghe vậy thì giống như cô cố tình làm sai, chỉ để khỏi phải làm việc.
La Sima nói với Soja, cô làm bột trong nhà bị bẩn hết rồi. Vậy sau này mọi người ăn gì đây? Lần sau đừng làm như vậy nữa. Soja bảo La Sima đừng xen vào. Cô nói, tại La Sima bắt cô phụ mới ra vậy. Nếu lần sau còn bắt cô phụ làm bánh, thì cô vẫn sẽ làm như thế. Thật sự quá đáng. Chỉ vì muốn khỏi làm việc, cô sẵn sàng nói năng rất ngang. Mọi người cũng hết kiên nhẫn rồi. Không thể để cô cứ sống dựa mãi như vậy. Con trai lớn nghe xong cũng nổi nóng. Anh hỏi Soja, cô định cứ căng thẳng với mọi người mãi sao? Soja nói, miễn là không bắt cô làm việc, thì cô sẽ không gây chuyện nữa. Ông bố chồng cũng không nhịn được. Ông nói, nếu cô còn vậy nữa, ông sẽ gọi anh trai cô đến nói chuyện, để đuổi cô đi. Soja lại ôm đầu khóc. Cô nói, nhà mẹ đẻ không có ai chống lưng, nên mới bị đối xử như vậy. Nếu bố mẹ cô còn ở đây, thì không ai dám nói cô như thế. Cô càng khóc càng làm mọi người mệt. Ông bố chồng đành nói, sẽ không gọi anh trai cô nữa. Lúc đó Soja mới chịu yên. Cô thử mấy lần vẫn không kéo xuống được, lại quay ra gọi con trai lớn phụ. Nhưng con trai lớn bảo, việc của cô thì cô tự làm. Ông bố chồng cũng thử với tay, nhưng ông cũng không với tới. Ông bảo Soja lên mái, rồi thả thảm xuống từ trên đó. Nhưng Soja không lên mái. Cô lấy cái ghế ra, đứng lên rồi kéo thảm xuống. Thảm vừa lấy xuống xong, cô lại quay sang gây khó dễ với La Sima, hỏi sao nãy không chịu giúp cô. Giờ thảm lấy xuống rồi, bảo La Sima đi trải thảm cho cô. La Sima nói thảm là của cô, tại sao tôi phải giúp? Lúc tôi làm bánh, cô có phụ gì đâu. Thế thì giờ cũng khỏi nhờ, cứ để Soja tự làm. Không ai giúp cả. Cuối cùng Soja tự ôm thảm vào phòng. Con trai lớn nhờ quay phim đưa cho La Sima một chiếc khăn choàng. Người quay phim vừa vào đã đưa ngay, mà còn đưa trước mặt Soja. La Sima cũng không giấu đi, cô còn lấy ra trước mặt Soja, rồi khen con trai lớn chu đáo và biết quan tâm. Soja đứng cạnh bực ra mặt. Cô hỏi quay phim, có phải cố ý gây chuyện không? Dù con trai lớn nhờ mang khăn cho La Sima, thì cũng không nên đưa ngay trước mặt cô. Làm vậy, chẳng khác nào đẩy mâu thuẫn giữa hai người lên thêm. Nói xong Soja đi tới chỗ La Sima, rồi La Sima ngã xuống, giật chiếc khăn khỏi tay cô ấy. Quay phim nói với Soja, khăn này là của La Sima, con trai lớn mua riêng cho cô ấy. Nhưng càng nói vậy, Soja càng khó chịu. Cô nói, chiếc khăn này cô giữ chắc rồi, còn muốn cầm khăn thì đi hỏi con trai lớn cho ra lẽ. Hỏi vì sao không mua cho cô. La Sima chạy tới giành lại. Hai người ai cũng muốn giữ chiếc khăn. Trong lúc giằng co, Soja nhanh tay hơn. Cô đội thẳng khăn lên đầu, rồi nói khăn tôi đội trước thì là của tôi. Vậy thôi, muốn có thì tự đi hỏi con trai lớn. Nói xong Soja ra phòng khách gọi con trai lớn, bảo anh ra giải thích chuyện chiếc khăn. Cô gọi mãi, con trai lớn vẫn không ra. Chắc anh biết chuyện khăn đã lộ, nên cố tình tránh mặt Soja, để ép con trai lớn phải ra. Soja lại quay ra gây sự với La Sima. Cô còn nói trong lúc làm ầm lên, nếu con trai lớn không giải thích chuyện chiếc khăn, thì cô sẽ tiếp tục làm dối. Chuyện khăn không giấu được nữa, con trai lớn buộc phải ra ngoài. Anh trách Soja, nói cô đang làm quá lên. Tại sao lại giành khăn của La Sima? Bảo Soja trả lại cho La Sima. Soja nói, cô thích chiếc khăn này, bảo con trai lớn mua cái khác cho La Sima. La Sima cũng nói, cô thích chiếc khăn đó, vì con trai lớn đã hứa mua cho cô trước. Con trai lớn tức lắm, anh quát cô một trận để cô im lại, rồi nói thôi, đã đội rồi thì cứ giữ, còn La Sima thì lần sau sẽ mua cái khác. Không ổn rồi, ông bố chồng bị ốm. Ông nằm dưới đất, trên người còn đắp tấm thảm. Con trai lớn sờ trán ông một chút, thấy nóng ran, có vẻ ông bị cảm rồi. Ông cứ nói là chóng mặt, bảo con trai lớn đi gọi bác sĩ. Ba mẹ chồng cũng sờ trán ông, bà nói ông đau đầu dữ lắm, không thể ở nhà chờ được, bảo con trai lớn đưa ông đi khám luôn. Con trai lớn đi tìm Soja, nói anh phải đưa ông đi khám. Anh không có ở nhà, bảo Soja đừng vì chuyện chiếc khăn mà làm ổn nữa. Soja nói, anh muốn đưa ông đi đâu thì đi, đừng qua hỏi ý cô. Dặn Soja xong, con trai lớn quay lại chỗ ông. Anh hỏi ông có đứng dậy đi được không? Nếu đi được, thì bây giờ đi luôn. Ông nói, mình vẫn đi được, nhưng ông đang đói, muốn ăn rồi mới đi. Con trai lớn nói, khám bệnh quan trọng hơn, bảo ông dậy đi với anh ngay. Nhưng ông không chịu, ông vẫn muốn ăn trước. La Sima bước vào, hỏi ông bị ốm rồi, cô có giúp được gì không? Con trai lớn nói với cô, đi cùng anh đưa ông đi khám. La Sima đồng ý, nhưng bảo con trai lớn chờ chút.
Rồi cô vào phòng tìm Soja, nói cô sẽ đi cùng con trai lớn đưa ông đi khám. Nhưng con gái út không ai trông, nhờ Soja trông giúp một lát. Soja nói, mọi người đi khám thì liên quan gì tới cô dựa vào đâu phải trông con giúp, cô còn lo cặp song sinh đã đủ mệt rồi, cô không trông đâu. Asima nghe vậy thì bỏ đi, rồi ra ngoài tìm ba mẹ chồng. Nhờ bà trông giúp bé út. Bà mẹ chồng nói, mọi người đi không biết khi nào mới về, bà không trông nổi bé. Rồi bảo Lasima đừng đi, bà đưa nước với khăn, bảo Lasima lau trán cho ông. Lasima rất giống vợ cả, sống rất tình nghĩa, nên cố gắng chăm ông, làm gì cũng rất tận tâm. Thật ra, chuyện chăm ông lẽ ra bà mẹ chồng nên làm, vì bà là vợ của ông, nhưng bà lười, nên chẳng muốn động tay. Con trai lớn đi vào, anh hỏi Lasima đã sắp xếp xong chưa? Nếu xong rồi, thì bây giờ đưa ông đi luôn. Lasima nói với anh, nếu cô đi cùng con trai lớn, thì bé út sẽ không ai trông. Bảo con trai lớn tự đưa ông đi thôi. Con trai lớn gọi Soja ra, bảo cô ở nhà trông bé út. Ông bố chồng đang ốm, con trai lớn muốn Soja ở nhà trông bé, anh với Lasima đưa ông đi khám. Nhưng Soja không muốn trông con, cô kéo tấm thảm ông đang đắp ra, rồi nói ông chỉ đang giả vờ ốm, không cần phải đi khám đâu, chỉ vì không muốn trông bé, nên cô lại nói ngang. Con trai lớn bảo Soja nhìn xem, ông ốm đến mức nào rồi, cô không lo thì thôi, còn nói ông giả vờ. Sao cô nói được như vậy? Ông bố chồng nằm đó bực lắm, ông nói đợi khỏe lại, ông sẽ dạy Soja một bài học, rồi đuổi cô ra khỏi nhà luôn. Con trai lớn bảo ông đừng tức, anh bảo Soja đun nước pha trà, mang qua xin lỗi ông. Ông bất ngờ ngồi dậy nói với con trai lớn, không thể để Soja đụng vào đồ ăn thức uống, vì trước đây cô từng làm bậy với nước, nên ông lo cô lại làm vậy, vì thế ông không cho cô chuẩn bị gì hết. Con trai lớn bảo ông cứ yên tâm, nếu ông không muốn Soja làm, thì để Lasima làm. Lasima đứng dậy đi đun nước pha trà. Con trai lớn vội quay lại bên ông, đỡ ông nằm xuống nghỉ một lát, đợi trà xong rồi tính tiếp. Con trai lớn ngồi cạnh chăm ông. Soja lại bảo con trai lớn đừng lo cho ông. Cô nói nếu ông thật sự ốm, thì cũng do ông tự chuốc lấy, ai bảo lúc nào cũng làm khó cô. Soja lại kéo thảm của ông, rồi nói với ông, bảo ông dậy mà xử cô tiếp đi. Con trai lớn nói với Soja, ông ốm thế này rồi, cô còn cố tình khích thêm, làm vậy đâu có đúng. Soja nói, cô thích làm vậy đấy. Trước kia ông hay nghiêm khắc với cô, giờ cô muốn trả đũa lại. Con trai lớn nghe tới đây thì không chịu nổi nữa, anh lớn tiếng với Soja, rồi chỉ sang ông bắt cô nhìn cho rõ, hỏi sao lại nói với người lớn như vậy. Lasima cũng nói, Soja làm vậy không đúng. Soja lại lao tới định gây chuyện với Lasima, hễ không vừa ý là lại om sòm cho bằng được. Mấy chuyện này cô ta dành như lòng bàn tay, ngày nào không làm cả nhà rối lên là cô ta thấy không yên. Con trai lớn đỡ ông bố chồng ngồi dậy, chuẩn bị đưa ông đi khám. Soja lại giật tấm thảm trên người ông ra, rồi nói những lời rất khó nghe. Cô ta bảo ông bị ốm là vì hay làm khó cô ta, giờ thì tự chuốc lấy. Soja thật sự rất khó chịu, lại còn lì lợm nữa. Từ sáng tới giờ, cô ta đã bị nhắc nhở mấy lần rồi. Con trai lớn cũng chẳng buồn để ý nữa, lo cho ông bố chồng vẫn quan trọng hơn. Con trai lớn bảo Lasima lấy thuốc đau đầu, mang tới cho ông uống tạm trước. Lasima lấy hộp thuốc ra, con trai lớn cũng qua tìm cùng. Vừa tìm được thuốc đau đầu, Soja đã giật lấy ngay, không cho đưa thuốc cho ông uống. Con trai lớn bực lắm, anh đẩy Soja về phòng, không cho ra ngoài. Vừa kéo tới cửa, Soja lại vùng lên, làm con trai lớn ngã xuống. Con trai lớn cũng hơi bất ngờ, anh đứng dậy quát Soja một câu, bảo giờ anh không rảnh để đôi co, kêu cô ta đừng gây chuyện nữa, nếu không thì anh sẽ không nhịn. Sau đó con trai lớn với Lasima mang thuốc đau đầu tới cho ông, rồi nhìn ông uống xong. Ông uống thuốc xong, con trai lớn liền dặn, Lasima ở nhà trông bé út, còn anh sẽ đưa ông đi khám. Con trai lớn còn dặn Lasima kỹ hơn, bảo cô phải đề phòng Soja, vì sợ anh vừa đi, Soja lại kiếm chuyện với Lasima. Dặn dò xong, Lasima đỡ ông ra ngoài, để con trai lớn đưa ông đi khám. Vì không có xe, nên họ chỉ có thể đi bộ. Con trai lớn và ông bố chồng đi rồi, Lasima ở bếp dọn dẹp. Soja lại bắt đầu gây sự. Cô ta nói, khi con trai lớn làm căng với cô, sao Lasima lại đứng về phía con trai lớn? Giờ trong nhà chỉ còn hai người, cô ta muốn tính sổ cho rõ. Soja làm Lasima ngã xuống, rồi lại nảy ra ý định rất nguy hiểm. Cô ta mở tủ lạnh ra xem,
còn nói sẽ nhốt La Sima vào trong đó. La Sima tưởng cô ta chỉ nói bừa, vì sao có thể làm chuyện đó được, nên cô vẫn tiếp tục dọn dẹp. Soja bắt đầu làm thật, lôi hết đồ trong tủ lạnh ra, nhìn là biết cô ta định làm tới cùng. Không ổn rồi, Soja định nhốt La Sima vào tủ lạnh, người quay phim cố ngăn lại, nhưng Soja vừa xô họ ra, vừa đẩy La Sima về phía tủ lạnh. La Sima cũng quá hiền, cứ để Soja làm vậy mà không phản ứng mạnh. Soja thật sự quá đáng, tính khí rất khó chịu. Cuối cùng, Soja đã lấy hết đồ ra khỏi tủ, và La Sima thật sự bị nhốt vào trong. Soja còn sợ người quay phim phá chuyện, nên đuổi họ ra ngoài. Người quay phim bị đuổi ra sân. Soja còn nói, cứ quay lại thôi, đừng xen vào chuyện nhà cô ta. Người quay phim nói với Soja, làm vậy là không đúng. Nếu cô vẫn cố chấp, họ sẽ gọi người tới can thiệp, để xem đoạn video họ đã quay. Nhưng Soja nói cô không sợ, vì người ta đã tới mấy lần rồi, mà vẫn chẳng làm gì được cô. Cô bảo cứ gọi đi. Nói xong Soja vào phòng khách, rồi khóa trái cửa lại. Ai nhìn cũng thấy bực mình. La Sima thật ra nên ra ở riêng, đừng ở chung với Soja nữa, như vậy sẽ bớt rắc rối. Nhưng nói thì dễ, chứ tìm chỗ ở cũng không nhanh. Người quay phim sợ La Sima gặp nguy hiểm, nên lấy điện thoại gọi cho con trai lớn, báo chuyện đang xảy ra ở nhà, kêu họ về ngay giải quyết. Con trai lớn ở đầu dây cũng rất lo. Anh bảo người quay phim cố ngăn Soja, họ sẽ bắt xe quay về ngay. Cúp máy xong người quay phim đi tìm Soja, nhưng Soja không còn ở phòng khách. Người quay phim bắt đầu gọi, một lúc sau Soja mới ra, thấy người quay phim vẫn chưa đi. Cô ta hỏi, không gọi người tới à? Sao chưa thấy ai tới? Người quay phim khuyên Soja, mau thả La Sima ra, nếu không con trai lớn về tới, sẽ rất khó nói chuyện. Soja ra ngoài nhìn thử, thấy con trai lớn đã về. Cô ta cũng bắt đầu sợ. Cô ta dặn người quay phim, không được kể chuyện vừa rồi cho con trai lớn. Đúng lúc con trai lớn gõ cửa ngoài sân, Soja nói sẽ mở ngay, nhưng rồi lại định trốn đi. Người quay phim mở cửa, con trai lớn vào là chạy tới trước mặt Soja. Anh mắng cô ta một trận, hỏi sao lại nhốt La Sima vào tủ lạnh. Soja lại chối, nói mình không làm. Con trai lớn cũng không muốn đôi co nữa. Anh quay vào phòng khách, Soja cũng đi theo vào. Con trai lớn vội chạy ra tủ lạnh để đưa La Sima ra. Soja lại bám theo ngăn cản. Con trai lớn cầm chiếc dép lên dọa cô ta, bảo cô ta tránh xa. Soja cố giữ con trai lớn lại. Đúng lúc đó ông bố chồng xuất hiện, ông giữ Soja lại, con trai lớn mới thoát ra được, rồi chạy thẳng tới chỗ tủ lạnh, mở ra và đưa La Sima ra ngoài. Lúc này La Sima lạnh run người. Con trai lớn bảo cô nằm xuống nghỉ tạm, rồi chạy vào phòng khách, lấy một tấm chăn mang ra, đắp cho La Sima. Sau đó đỡ cô ngồi dậy, quấn chăn quanh người cô, bảo cô ngồi yên cho ấm lại. Thấy La Sima như vậy con trai lớn xót lắm. Rồi anh lại nhớ tới Soja, định quay qua nhắc nhở cô ta. Nhưng ông bố chồng bảo con trai lớn cứ lo cho La Sima trước, còn chuyện của Soja để sau tính. Soja la lên nói, mọi người hiểu lầm mình, là La Sima tự chui vào tủ lạnh, không liên quan gì tới cô ta cả. Soja đúng là rất giỏi cãi. Dù có làm sai chuyện gì, cô ta cũng không chịu nhận. Dù có video quay lại, cô ta vẫn cố nói vài câu cho qua. Một lúc sau, La Sima đỡ lạnh hơn một chút. Con trai lớn hỏi cô, sao lại bị nhốt trong tủ lạnh vậy? La Sima nói, vừa lúc anh đưa ông bố chồng đi. Soja liền giữ chặt cô lại, rồi nhốt cô vào trong tủ lạnh. Nghe xong con trai lớn không kìm được bực nữa. Anh bước tới chỗ Soja và lớn tiếng nhắc nhở cô ta. Soja tự làm tự chịu thôi. Con trai lớn kéo Soja tới kho, rồi đẩy cô ta vào trong, bảo đợi La Sima ổn lại, rồi sẽ nói chuyện tiếp. Con trai lớn đi vội quá, nên quên khóa cửa. Người quay phim giúp khóa lại. Lần này xử lý khá kịp thời, tạm thời để Soja ở yên trong kho, không ai mở cửa cho cô ta. Người quay phim quay lại phòng khách, thấy con trai lớn và ông bố chồng đang đỡ La Sima, hỏi cô cảm thấy thế nào, có cần đi khám không? La Sima nói, chỉ thấy hơi lạnh, muốn nằm nghỉ một chút. Con trai lớn và ông bố chồng đỡ cô ra phòng khách. Con trai lớn dọn chỗ dưới sàn, rồi để La Sima nằm nghỉ. Bên trong kho, Soja la hét ầm lên. Soja kích động quá mức, cô ta tự giật cửa kho ra, còn ném đồ về phía người quay phim, bảo đừng quay mình nữa. Rồi cô ta vào thẳng phòng khách, thấy La Sima vừa được đưa ra,
cô lại buông lời khó nghe, nhưng Lasima không đáp lại, khiến Soja càng làm tới. Cô ta lại định gây chuyện tiếp, may là ông bố chồng ở cạnh Lasima. Ông nói với Soja, sao con lại cư xử như vậy? Lasima chưa từng làm gì con, mà con lại đối xử thế này. Nhưng Soja vẫn tiếp tục làm Lasima khó chịu. Ông bố chồng không chịu nổi nữa, liền gọi con trai lớn tới, rồi cùng con trai lớn kéo Soja ra ngoài. Lần này con trai lớn rất nghiêm, anh dằn mặt cô ta mấy câu liền. Ai nhìn cũng thấy mệt thay, nhưng đúng là phải trấn chỉnh lại, vì Soja làm quá nhiều chuyện rồi. Ai cũng bị kéo vào rắc rối, bị nhắc nhở vài lần. Soja lại nghĩ cách khác. Cô ta nằm xuống giả vờ mệt, hy vọng con trai lớn bỏ qua. Nhưng con trai lớn lần này không bị lừa, anh vẫn yêu cầu cô ta dừng lại và ngoan ngoãn nghe lời. Soja thật sự chịu không nổi nữa. Cô ta xin con trai lớn bỏ qua, hứa lần sau không làm vậy nữa. Con trai lớn nói, em nói lần sau bao nhiêu lần rồi, lần này anh sẽ không tin nữa. Vừa nói con trai lớn vừa kéo Soja đi ra ngoài sân. Soja kêu con trai lớn, bảo anh đừng làm căng nữa. Cô ta nói sẽ đi theo, anh muốn đưa đi đâu, cô ta cũng đi theo đó. Ra tới ngoài, con trai lớn gọi vào phòng khách, nói với ông bố chồng rằng anh muốn cho Soja rời đi và xin ông đồng ý. Anh nói với Soja, em đối xử với Lasima như vậy, anh không thể tiếp tục chịu đựng nữa. Trước mắt anh sẽ cho em vào kho, rồi để Lasima quyết định tiếp. Soja nói, Lasima không phải người đàn bà tốt, nên cô không chấp nhận để Lasima quyết định. Cô ta nói sẽ ở lại nhà, không đi đâu hết. Con trai lớn nói, lần này em làm quá rồi, nếu Lasima muốn em rời đi, anh sẽ đồng ý. Soja nói, con trai lớn bị lừa rồi, chỉ nghe lời một phía của Lasima. Cô ta nói, mình không làm gì Lasima, là Lasima tự chui vào tủ lạnh. Con trai lớn làm một việc dứt khoát, anh đẩy Soja vào kho, để Lasima xử lý sau, rồi khóa cửa lại. Anh còn dặn người quay phim, đừng lại gần Soja nữa. Con trai lớn vừa đi khỏi, Soja đã quay sang đòi người quay phim mở cửa. Con trai lớn liền quay lại ngay, anh nói sẽ không ai mở cửa cho cô ta đâu. Con trai lớn gỡ miếng kính trên cửa ra, bảo Soja ở trong đó yên ổn đi, rồi con trai lớn lại đi. Soja định trèo ra bằng phía trên, con trai lớn cầm dây lưng chạy tới ngăn lại. Soja sợ quá nên né sang một bên. Con trai lớn vừa đi khỏi, Soja lại thò đầu ra ngoài, tiếp tục ép người quay phim mở cửa. Người quay phim không đồng ý, Soja còn ném mảnh kính về phía anh ta, lại còn buông lời cay nghiệt. Người quay phim đành rời đi. Anh quay lại phòng khách, thấy con trai lớn pha trà nóng đưa cho Lasima, bảo cô uống cho ấm người. Lasima uống xong, con trai lớn bảo cô về phòng nghỉ trước, rồi sẽ tính chuyện của Soja sau. Lasima đi vào phòng ngủ, con trai lớn ngồi bàn với ông bố chồng, xem nên xử lý chuyện này thế nào. Ông bố chồng nói, nên gọi cảnh sát tới. Lần này dù thế nào cũng phải để họ đưa Soja đi, nếu không thì cô ta sẽ còn tái diễn. Ông bố chồng nghĩ vậy cũng có lý, lần này không thể bỏ qua nhẹ nhàng nữa. Con trai lớn nói, Soja làm khó Lasima, nên để Lasima tự quyết định, anh sẽ không can thiệp vào lựa chọn của cô ấy. Người quay phim qua chỗ Lasima, thấy Lasima đang gọi cảnh sát. Cô kể lại những gì vừa xảy ra, nhờ họ tới giải quyết. Bà mẹ chồng và Lee Min Ho đi chơi bên nhà hàng xóm về tới. Soja như thấy được cứu tinh, cô ta gọi bà mẹ chồng tới mở cửa kho. Bà mẹ chồng hỏi, Soja lại làm sai gì nữa hả? Không thì sao bị nhốt trong kho? Soja nói, mình không làm gì sai, chỉ là con trai lớn đang đùa với cô ta thôi. Bà mẹ chồng đáp, nếu chỉ đùa thì gọi con trai lớn tới mở cửa đi. Soja lại năn nỉ, bảo bà mẹ chồng mở giúp cho nhanh, khỏi làm phiền con trai lớn. Bà mẹ chồng mở cửa kho ra. Soja vừa định bước ra thì bà mẹ chồng giữ lại, nói phải hỏi con trai lớn trước đã rồi mới thả. Soja nói, mình ra ngoài rồi, cô ta sẽ đi cùng bà mẹ chồng gặp con trai lớn. Trong nhà lộn xộn cả buổi, ông bố chồng mới nhớ ra mình chưa uống thuốc. Con trai lớn lấy thuốc cảm cho ông, định để ông uống rồi nghỉ ngơi. Lee Min Ho nói với con trai lớn. Bà mẹ chồng vừa thả Soja ra khỏi kho. Con trai lớn nói, anh biết rồi, đợi anh lo xong việc trong nhà đã. Soja được thả ra, nhưng không dám bước vào nhà, vì sợ con trai lớn nổi giận. Cô ta chỉ bám ngoài cửa sổ nhìn trộm, chờ lúc hợp lý sẽ lẻn vào. Ông bố chồng uống thuốc xong, con trai lớn lấy chăn trong phòng ra, đắp cho ông nghỉ. Đúng lúc đó, con trai lớn nhìn thấy Soja đang rình ở cửa sổ. Anh nói, hôm nay em làm sai rồi, sẽ phải chịu trách nhiệm. Anh bảo Soja vào xin lỗi Lasima. Chỉ khi Lasima bỏ qua thì cô ta mới được yên chuyện này. Soja nói, cô ta sẽ không xin lỗi Lasima đâu.
con trai lớn ra sân tìm bà mẹ chồng, hỏi sao lại tự ý mở cửa cho Soja. Bà mẹ chồng hỏi lại, rốt cuộc Soja làm sai gì mà bị nhốt? Con trai lớn nói, Soja đã nhốt Lashima vào tủ lạnh. Ngay lúc đó Soja chạy tới đẩy con trai lớn ngã, còn nói Lashima tự chui vào, không liên quan gì tới cô ta, rằng con trai lớn đang vu oan cho cô ta. Thấy con trai lớn bị như vậy, bà mẹ chồng cũng nổi giận, bà nghiêm giọng nhắc nhở Soja. Con trai lớn cũng lớn tiếng nói thẳng với cô ta, ai rảnh mà tự nhốt mình vào tủ lạnh chứ? Rõ ràng em làm mà còn cãi. Bà mẹ chồng cầm cây gậy dọa Soja. Bà mẹ chồng còn nói con trai lớn cứ xử lý cho rõ ràng và bảo Soja sao có thể làm chuyện quá đà như vậy. Lúc này Soja bị mọi người quay lưng hoàn toàn. Cô ta bắt đầu kéo bà mẹ chồng về phe mình. Cô ta nói bà mẹ chồng nên cùng cô ta đuổi Lashima đi, giống như trước đó đã đuổi vợ cả. Bà mẹ chồng nói bà hối hận lắm rồi, nếu trước đây không đẩy vợ cả đi thì giờ bà đâu phải khổ như vậy, mà còn phải làm việc nhà, cũng chẳng gặp thêm chuyện rắc rối. Con trai lớn bảo bà mẹ chồng là đừng dây dưa với Soja nữa, anh nhờ bà vào phòng xem Lashima thế nào, coi cô ấy đỡ lạnh chưa. Soja lại cố ngăn bà mẹ chồng, cô ta vẫn nói Lashima tự vào tủ lạnh, rồi cố làm khổ để mọi người thương hại. Vì Soja không chịu vào kho, cũng không chịu ra xin lỗi Lashima, con trai lớn quyết định tự dùng cách của mình để xử lý. Anh đi lấy ống nước, rồi buộc vòng quanh người Soja. Anh nói với Soja, anh làm vậy cũng là vì muốn cô ta bình tĩnh lại. Đợi buộc xong, anh sẽ vào phòng gọi Lashima ra, để Lashima nhìn thấy, có thể sẽ mềm lòng hơn. Rồi Soja xin lỗi đàng hoàng, chỉ cần Lashima chịu bỏ qua, thì mọi chuyện coi như kết thúc. Sau khi buộc Soja lại, con trai lớn liền đi ra phòng khách, gọi Lashima ra nói chuyện. Soja lại bảo con trai lớn cùng phe với Lashima, một người hợp lại làm cô ta bực bội. Con trai lớn tức quá, anh nói với Soja, không thấy anh đang muốn giải quyết ổn thỏa sao? Sao cô ta vẫn không chịu hiểu? Đúng lúc đó cảnh sát mà Lashima gọi đã tới. Con trai lớn không biết Lashima đã gọi họ, nhưng anh vẫn phối hợp nói rõ tình hình. Anh kể lại chuyện vừa xảy ra và nói gia đình đang cố tự giải quyết. Soja cũng đã biết sai rồi. Cảnh sát nói, đã gọi thì họ phải tới xử lý, không thể bỏ qua được. Họ bảo con trai lớn gọi Lashima ra để nghe ý kiến của cô ấy. Nếu Lashima chấp nhận bỏ qua thì ký giấy là xong. Con trai lớn đứng gọi ngoài phòng khách. Một lúc sau Lashima bước ra, trên người vẫn quấn chăn. Con trai lớn chỉ về phía Lashima và nói với cảnh sát rằng hai người đã có thể nói chuyện lại, mọi thứ đang dần ổn hơn, nên không muốn làm phiền họ nữa. Con trai lớn đi gỡ ống nước cho Soja. Lashima bước tới nói thẳng với cảnh sát, cô muốn họ đưa Soja đi luôn, cô không chấp nhận hòa giải. Con trai lớn nghe vậy, liền giục Soja xin lỗi Lashima, mong Lashima tha cho. Nhưng Lashima nói, không nhận lời xin lỗi, cũng không muốn bỏ qua. Hôm nay nhất định phải xử lý rõ ràng. Cô giục cảnh sát đưa Soja đi. Con trai lớn tháo hẳn ống nước ra, rồi nói với cảnh sát, mong họ cho Soja thêm một cơ hội. Nhưng họ nói, chuyện đó không do họ quyết, chỉ cần Lashima đồng ý bỏ qua, thì Soja mới không bị đưa đi. Con trai lớn lại kéo Soja qua, xin lỗi Lashima. Nhưng Soja nói, nhất quyết không xin lỗi. Lần này ai cũng hết kiên nhẫn rồi. Soja cũng đến lúc phải đối mặt, không còn ai có thể che chở được nữa. Con trai lớn cũng hoàn toàn thất vọng. Anh nói, nếu Soja đã sai, thì phải chịu hậu quả, cứ làm theo đúng quy trình. Cảnh sát giữ Soja lại để hỏi rõ. Con trai lớn bảo, Soja nhận sai tử tế, biết đâu họ sẽ nương tay. Soja đẩy con trai lớn ra, rồi lại bắt đầu cãi. Cô ta nói, con trai lớn bịa chuyện, mình không làm gì sai, là Lashima vu cho cô ta. Lashima nói, chính Soja đã nhốt cô vào tủ lạnh, đến giờ vẫn còn lạnh người. Soja lại bảo Lashima bịa chuyện, rằng Lashima tự chui vào tủ lạnh, rồi quay sang đổ hết lên đầu cô ta. Con trai lớn thấy Soja vẫn cố cãi, anh cũng đứng ra nói giúp Lashima, bảo cảnh sát xem lại video của người quay phim, trong đó ghi lại mọi việc rất rõ. Anh nói cứ đưa Soja đi, để nhà được yên vài hôm. Soja nói, dù có là cô ta nhốt Lashima vào tủ lạnh, thì Lashima vẫn ổn mà, cũng đâu có chuyện gì nghiêm trọng, không thể chỉ vì chuyện đó mà đưa cô ta đi được. Ông bố chồng cũng bước ra, ông nói, Soja làm nhiều chuyện hơn thế, trước đây còn khiến bà mẹ chồng gặp rắc rối, đáng lẽ đã phải bị xử lý từ lâu rồi. Ông dặn cảnh sát, đừng nghe Soja cãi nữa, cứ đưa cô ta đi theo quy định. Giờ cả nhà đều không chịu nổi Soja.
Khi cảnh sát chuẩn bị đưa Soja đi, Soja hoảng quá định trốn, nhưng con trai lớn giữ lại. Soja xin mọi người tha cho, nói sau này sẽ không vậy nữa. Ông bố chồng nói, hôm nay phải giải quyết dứt điểm, bảo họ nhanh chóng đưa Soja đi. Soja lại cầu xin con trai lớn, nhờ anh nói giúp vài câu, nhưng con trai lớn chỉ cảnh cáo cô ta nghiêm khắc. Thấy sắp bị đưa đi, Soja hoảng đến mức quỳ trước ông bố chồng, xin ông bỏ qua. Cô ta nói, không muốn bị đưa đi. Ông bố chồng nói với Soja, mục đích không phải để làm khó cô ta, mà để cô ta nhớ bài học này. Con trai lớn nhìn Soja như vậy, cũng có chút dao động. Anh còn muốn khuyên Lashima suy nghĩ lại, nhưng Soja lại bám lấy ông bố chồng, nói chỉ cần không bị đưa đi, sau này sẽ nghe lời ông. Ông bố chồng không đáp lại, nắm ấn kiên quyết để họ đưa Soja đi. Cuối cùng Soja bị đưa đi. Con trai lớn hỏi cảnh sát là Soja sẽ bị giữ mấy ngày. Họ nói, chỉ khi Lashima rút giấy tờ thì Soja mới được thả. Họ rời đi. Con trai lớn quay sang trách Lashima. Anh nói, chỉ cần dọa Soja một chút là được, không cần làm tới mức này. Nhưng ông bố chồng nói, ông ủng hộ Lashima. Lần này phải để Soja nhận bài học cho đàng hoàng.